Luôn nằm trong top những điểm đến được quan tâm hàng đầu tại thành phố Hồ Chí Minh, đặc biệt là với du khách quốc tế. Bảo tàng chứng tích chiến tranh nhiều lần nhận giải thưởng Traveler's Choice từ trang du lịch uy tín TripAdvisor. Du khách đến đây để hiểu, cảm nhận về chiến tranh qua sự thật, một sự thật khốc liệt hơn mọi tưởng tượng, thông qua hàng nghìn hiện vật, hình ảnh, tư liệu đầy sức nặng. Tuy nhiên, bảo tàng lại không phải nơi dành cho tất cả mọi người. Đồng thời, bạn cũng cần một chút lưu tâm khi tham quan để đi trọn vẹn hành trình cảm xúc ở đây. Cụ thể thì hãy cùng mình khám phá trong video này nhé! Bảo tàng nằm ngay trung tâm thành phố Hồ Chí Minh, trong khuôn viên rộng 5.400 m², không quá lớn nhưng được chia thành nhiều khu vực khác nhau. Nổi bật nhất chắc chắn là khu sân giữa, nơi trưng bày các loại vũ khí và khí tài quân sự do Mỹ sử dụng trong chiến tranh Việt Nam, từ phương tiện cỡ lớn cho đến bom, mìn, vật liệu nổ. Mọi hiện vật đều có thông tin rất chi tiết, thậm chí kết hợp cả hình ảnh và âm thanh để mang tới trải nghiệm sống động, chân thực hơn. Theo lộ trình tham quan thì khu vực này nằm ở cuối cùng. Tuy nhiên mình thấy nội dung không quá liên quan tới các khu khác nên sắp xếp vào lúc nào thuận tiện là được. Tối ưu nhất là bạn đến bảo tàng buổi sáng, xem khu ngoài trời đầu tiên rồi di chuyển vào trong nhà khi nắng gắt. Ngay sân chính có một chiếc chuông làm từ vỏ bom. Chiếc chuông này từng treo tại một ngôi chùa nhỏ ở thôn Bình Lâm, tỉnh Bình Thuận, vùng đất từng hứng chịu những trận bom ác liệt. Một vật từng gieo rắc cái chết, giờ trở thành tiếng chuông cầu siêu cho những linh hồn chưa yên nghỉ. Từ chùa về với bảo tàng, nó không chỉ mang theo ký ức mà còn gửi gắm thông điệp về khát vọng hòa bình nữa. Sau khi xem khu vực trưng bày các vũ khí khí tài ở sân trước của bảo tàng thì mọi người sẽ bắt đầu di chuyển vào khu vực trong nhà để tham quan các nội dung khác. Và có một lựa chọn là mua dịch vụ thuyết minh tự động. Thì khi mà mua dịch vụ thuyết minh tự động với giá 80.000 một người, bạn sẽ được phát một thiết bị thuyết minh tự động như thế này, cộng thêm với một tờ hướng dẫn tham quan. Ở đây thì mình thấy là các hạng mục tham quan thì sẽ bao gồm có 2 tầng và 82 hạng mục. Một con số khá là lớn và mình dự đoán là sẽ mất nhiều thời gian đấy, nhưng mà mình hy vọng là sẽ tìm hiểu được nhiều thông tin hữu ích và giá trị. Lượng thông tin lớn là lý do đầu tiên mình cho rằng nơi đây không phù hợp với tất cả mọi người. Bạn khó có thể ghé chơi trong 1-2 tiếng mà nghe hết thuyết minh, đọc từng dòng chú thích hay nghiền ngẫm mọi tư liệu. Cũng vì thế mà dù đến vào đúng chủ nhật, mình cũng chỉ thấy một đoàn khách nước ngoài đi theo tour, cũng như chủ yếu khách là nhóm người lớn, rất ít khách gia đình. Bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu vào tham quan khu vực đầu tiên là khu vực hé lộ những sự thật lịch sử trong quá trình kháng chiến chống chiến tranh xâm lược Pháp và Mỹ của Việt Nam. Các thông tin sẽ liên quan đến là về vấn đề nền độc lập của nước Việt Nam này. Các sự thật lịch sử thông qua các hiệp định đã ký, ví dụ như Hiệp định Geneva, Hiệp định Paris, về quá trình Mỹ và các nước đồng minh tham chiến tại Việt Nam, các chính quyền Việt Nam Cộng hòa sụp đổ và chiến tranh Việt Nam kết thúc. Nói tóm lại là với khu vực này thì mọi người sẽ có được những cái thông tin cơ bản và khái quát nhất về quá trình chiến đấu chống Pháp và Mỹ xâm lược từ ngày tháng 8 năm 1945 cho đến khi chiến tranh Việt Nam kết thúc vào năm 1975 về sau. Thì hôm nay là ngày Chủ nhật cho nên là khách siêu đông luôn. Nhưng mà hầu hết thì sẽ là người nước ngoài, chứ người Việt Nam thì mình thấy không có nhiều lắm. Chuyên đề những sự thật lịch sử là không gian mở đầu giúp người xem hiểu được bối cảnh lịch sử, diễn biến và kết cục của chiến tranh xâm lược của Pháp và Mỹ. Bên cạnh những thông tin quen thuộc, bạn có thể tìm thấy các con số thống kê hay tư liệu từ quá trình Mỹ can thiệp vào Việt Nam cho đến trực tiếp tham chiến sau thất bại của Pháp năm 1954. Nó nhằm làm rõ bản chất cuộc chiến và khẳng định tính chính nghĩa của nhân dân Việt Nam, đồng thời cho thấy quy mô tàn khốc của chiến tranh xâm lược mà hậu quả về nhân đạo và môi trường vẫn còn kéo dài đến tận ngày nay. Khu vực này đặc biệt hữu ích với các du khách quốc tế chưa hiểu đầy đủ chính xác về chiến tranh tại Việt Nam. Mặc dù là có audio guide nhưng mà mọi người vẫn phải kết hợp đọc nhé, tại vì là thông tin rất là nhiều luôn ý. Đây, các thông tin còn được cho vào cái mã QR ở đằng kia, các bạn có thể scan để đọc.
Nên là việc sử dụng audio guide thì sẽ phù hợp với những bạn nào mà mong muốn tìm hiểu thật là kỹ. Hiện tại thì mình đã tham quan xong khu vực những sự thật lịch sử rồi và cũng có khá là nhiều thông tin mà chúng ta đã được học trong sách lịch sử và gắn liền với các sự kiện lớn của dân tộc. Ngoài ra thì có đính kèm những các số liệu lịch sử nữa. Bây giờ thì chúng ta hãy cùng đi tham quan khu vực số 2 nhé. Khu tham quan 2, 3, 4 nối liền nhau. Đầu tiên là khu số 2, triển lãm chuyên đề Hồi niệm. Nơi lưu giữ 275 bức ảnh của 134 phóng viên đến từ 11 quốc gia đã mãi mãi nằm lại ở Việt Nam, Lào và Campuchia trong suốt 3 thập kỷ chiến tranh. Ảnh được sắp xếp theo trật tự thời gian, đưa người xem qua từng giai đoạn của chiến sự. Từ khi Pháp rút đi, Mỹ đổ quân ồ ạt, những trận chiến giằng co cam go cho đến ngày kết thúc. Dưới góc nhìn chân thực nhưng cũng rất nhân văn, nơi đây không chỉ kể câu chuyện chiến tranh mà còn tôn vinh các phóng viên chiến trường. Họ đã ngã xuống khi cầm máy ảnh, nhưng ống kính của họ đã trở thành chứng nhân vĩnh cửu cho sự thật. Kế tiếp là câu chuyện về chiến tranh và hòa bình qua góc nhìn của nhiếp ảnh gia Nhật Bản Ishikawa Bunyo. Vào năm 1965, ông tới Việt Nam trong vai trò phóng viên chiến trường. Từ đó, ông không chỉ chụp lại hình ảnh của chiến tranh mà còn dõi theo những đổi thay của đất nước trong thời bình. Bởi vậy, bộ ảnh của ông còn mang theo tình cảm của một người yêu quý đất nước Việt Nam. Qua ống kính của ông, người xem không chỉ cảm nhận được nỗi đau thời chiến mà còn thấy cả niềm tin, sự hồi sinh và khát vọng hòa bình nữa. Nhiếp ảnh gia Ishikawa Bunyo là một trong số rất ít phóng viên nước ngoài được phép hoạt động báo chí ở cả hai miền Nam Bắc. Sau chiến tranh, ông còn quay lại Việt Nam nhiều lần trong 40 năm để chụp ảnh, sau đó tặng bộ sưu tập quý giá này cho bảo tàng. Nếu những chuyên đề trước đưa chúng ta nhìn lại chiến tranh bằng nhiều góc độ, từ tư liệu, ảnh báo chí đến ký ức của những người bạn quốc tế, thì từ khu số 4, người xem sẽ bước vào một vùng ký ức tàn khốc và đau đớn hơn. Khu trưng bày tác hại của chất độc da cam trong chiến tranh Việt Nam tập hợp những bức ảnh tài liệu của nhiếp ảnh gia Nhật Bản Goro Nakamura, người đã dành nhiều năm lặng lẽ ghi lại những hậu quả khôn lường mà chiến tranh hóa học để lại trên cơ thể con người. Chất độc da cam không chỉ giết chết hệ sinh thái rừng nhiệt đới mà còn gây ra dị dạng di truyền qua nhiều thế hệ. Trong ánh mắt những đứa trẻ không lành lặn hay nơi dáng hình gầy gò của các nạn nhân, ta thấy được nỗi đau không thể gọi tên, kéo dài cả sau khi tiếng súng đã ngừng. Sau khi mà xem ở tầng phía trên xong thì chúng ta sẽ xuống tầng dưới để xem tiếp phần trưng bày về tội ác chiến tranh xâm lược từ thuyết minh số 50 trở đi. Hai tiếng rưỡi trôi qua rồi và mình mới nghe được có một nửa thôi. Thật sự quá là nhiều thông tin. Tội ác chiến tranh xâm lược là khu vực nặng nề nhất trong toàn bộ bảo tàng, nơi phơi bày những sự thật trần trụi, ghê rợn nhất về vô số hành động phi nhân tính từng xảy ra trên mảnh đất này. Thảm sát thường dân, tra tấn tù binh, giết hại trẻ em, hủy hoại cơ sở y tế, tất cả được ghi lại bằng hình ảnh, hiện vật và cả những lời kể đầy đau xót. Nếu có đạo diễn nào dựng phim từ những sự kiện ấy, có lẽ bộ phim sẽ chẳng bao giờ được chiếu, bởi nó gần như chất chứa mọi tội ác mà con người từng gây ra. Trên quan điểm của mình, ba khu vực này không phù hợp cho trẻ nhỏ hoặc người có tâm lý yếu. Và nếu bạn thắc mắc tại sao mình không đưa hình minh họa, thì lý do đơn giản là có nhiều góc mình cũng không dám lại gần xem kỹ. Tấm hình khiến mình choáng váng nhất là hình ảnh lính Mỹ cầm trên tay cơ thể không còn nguyên vẹn của một chiến sĩ giải phóng. Nhưng đó chỉ là một trong vô số khoảnh khắc có thể khiến người xem phải cau mày mà thôi. Đây không phải là những gian trưng bày dễ xem, nhưng chính bởi vậy mà ta mới hiểu vì sao hòa bình đáng quý đến thế và vì sao những ký ức đau thương này cần được lưu giữ. Không phải để nuôi hận thù, mà để ngăn lịch sử tái diễn một lần nữa.
Cuối cùng, bạn có thể bước chậm lại ở khu vực số 7, 8 để hiểu rằng ngay trên mảnh đất tưởng chừng đã im tiếng bom này, dư âm của chiến tranh vẫn đang gây ra nhiều hệ lụy cho thế hệ sau. Những di chứng ấy không chỉ là nỗi bất hạnh của các nạn nhân, mà còn là gánh nặng chung của cả cộng đồng, xã hội. Năm 2004, các nạn nhân chất độc da cam Việt Nam đưa đơn kiện 37 công ty hóa chất của Mỹ về 12 tội danh liên quan tới chiến tranh, diệt chủng. Vụ kiện kéo dài tới 5 năm, nhưng cuối cùng công lý lại không đứng về phía họ. Tuy nhiên, họ đã nhận được sự ủng hộ mạnh mẽ từ công chúng và góp phần thúc đẩy chính phủ Mỹ thể hiện trách nhiệm trong việc khắc phục hậu quả chiến tranh tại Việt Nam. Chi tiết mọi người có thể xem ở phần mô tả video nhé! Tiện thể nói thêm thì với cái cách trình bày như thế này thì mình nghĩ là mọi người không nên cho trẻ con đi nhé, tại vì là khả năng là sẽ khiến các bé bị ám ảnh. Nếu mà cho trẻ con đi thì nên là các bé lớn một tí và đã được học về lịch sử rồi, để các bé có thể hiểu được mọi thứ thì sẽ tốt hơn. Bây giờ là 4 giờ chiều rồi đấy, tức là mình đã ở đây khoảng 4 tiếng rồi mà mình vẫn chưa tham quan xong. Hy vọng là sẽ kịp trước 5:30 trước khi bảo tàng đóng cửa. Chắc là chúng ta sẽ chỉ đọc tư liệu thôi, tại vì là khu vực tầng 1 thì sẽ không có audio guide. Nếu hai tầng trên là nơi tái hiện những góc nhìn đậm chất Việt Nam về chiến tranh với đầy bi kịch cùng tổn thất, thì khu vực trưng bày về sự ủng hộ của cộng đồng quốc tế ở tầng trệt lại mở ra một lát cắt khác, bình tĩnh, trung dung hơn. Tại đây, hàng trăm hiện vật, ảnh tư liệu và bài báo từ khắp nơi trên thế giới được giới thiệu, phản ánh làn sóng phản đối chiến tranh lan rộng trong lòng nước Mỹ, châu Âu và cả những quốc gia dù thân cận hay cách Việt Nam nửa vòng trái đất. Đây là một trong những không gian giàu tính thuyết phục nhất tại bảo tàng, đặc biệt có sức nặng với du khách quốc tế. Bởi lẽ tính chính nghĩa của Việt Nam không chỉ được khẳng định bởi người trong cuộc, mà còn được ghi nhận qua góc nhìn của báo chí, tổ chức xã hội và những nhân chứng nước ngoài. Chính điều đó tạo nên một cái nhìn công bằng, không thiên kiến, nơi mà bất kỳ ai, dù đến từ đâu, cũng có thể cảm nhận rõ ai là kẻ gây chiến, ai là người gìn giữ hòa bình. Và nhờ thế, chiến thắng của Việt Nam không đơn thuần là thắng lợi của một dân tộc, mà còn là tiếng nói chung của thời đại, khi lương tri nhân loại cùng lên tiếng để phản đối phi nghĩa, bảo vệ hòa bình. Ngoài ra còn có khu vực dành cho các chuyên đề ngắn hạn, khi mình đến là bộ sưu tập kỷ vật chiến tranh. Và mỗi thời điểm, nơi đây sẽ mang đến một lát cắt mới của lịch sử để bạn khám phá đấy. Tuy nhiên, chiến tranh không chỉ diễn ra nơi mặt trận. Đối với hàng ngàn người Việt Nam yêu nước, cuộc chiến ấy còn diễn ra sau song sắt, trong bóng tối, giữa 4 bức tường giam lạnh lẽo. Tất cả được tái hiện tại khu trưng bày về chế độ lao tù trong chiến tranh Việt Nam. Các địa ngục trần gian tại Côn Đảo, Phú Quốc hay Chí Hòa được tái hiện không chỉ qua hình ảnh mà còn là bản sao hiện vật. Tại đây, tù nhân chính trị và dân thường yêu nước bị giam cầm, tra tấn, hủy hoại cả về thể xác lẫn tinh thần. Nhưng ngay cả giữa bạo lực tàn ác, ngọn lửa đấu tranh của tù nhân vẫn không bị dập tắt. Những ánh mắt hiên ngang trước kẻ thù, cùng những hình thức đấu tranh bền bỉ như nhịn ăn, nổi loạn, vượt ngục, trở thành minh chứng cho một tinh thần không khuất phục. Một niềm tin không thể bị bẻ gãy bởi đòn roi hay xiềng xích. Đối lập với tội ác của chế độ áp bức là khát khao tìm kiếm chính nghĩa, tự do của con người Việt Nam. Nơi mà mình tin rằng bạn sẽ bước vào rồi bước ra với nhiều điều suy ngẫm.
Qua từng khu trưng bày, bảo tàng chẳng những tái hiện một trang sử đau thương của dân tộc Việt Nam mà còn khẳng định một thông điệp quan trọng. Hòa bình không tự nhiên mà có và không thể đánh đổi vì bất cứ lý do gì. Với du khách quốc tế, bảo tàng chứng tích chiến tranh là nơi chắc chắn phải đến. Nhưng ngày thường, lượng du khách Việt ghé thăm có phần hạn chế, có lẽ bởi một phần nội dung khá nặng nề, phần khác vì đã quen thuộc với lịch sử qua sách vở. Tuy nhiên, nếu đã xem hết video, mong rằng bạn sẽ được truyền cảm hứng để một ngày nào đó đến với nơi này nhé!